Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. Những cái ôm ngọt ngào của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải thật quyến rũ được nhiều fan ghi lại thật xúc động. Đàm Tùng Vận xuất hiện trên chương trình phát sóng trực tiếp để quảng bá cho bộ phim mới You Are More Beautiful Than The Star. Cô có vẻ ngoài giản dị nhưng kiểu tóc đã thay đổi đáng kể, khiến cô trông thuần khiết hơn. Tương tác ngọt ngào với nam chính Hứa Khải, chia sẻ kinh nghiệm vào vai trùng. Sau khi nổi tiếng với ghi truyền thuyết chân hoàng, Đàm Tùng Vận tiếp tục thử sức với những vai diễn mới, đặc biệt là trong thế lực ngầm y và nhân danh gia tộc. Cho thấy sự nổi tiếng bùng nổ và khả năng diễn xuất tuyệt vời của cô. Đã lâu rồi tôi không gặp Đàm Tùng Vận. Nghĩ lại lần cuối chúng ta gặp nhau, cô ấy vẫn là một cô gái dễ thương với mái tóc ngắn. Hôm nay, cô bất ngờ xuất hiện trong phòng phát sóng trực tiếp để cổ vũ cho bộ phim mới You Are More Beautiful Than Starlight. Về ngoại hình thì thế này, một chiếc áo sơ mi dài tay màu trắng đơn giản với quần dài màu đen, một bộ trang phục thường ngày. Nhưng điều đáng chú ý nhất chính là sự thay đổi đột ngột về kiểu tóc của cô. Cô ấy tạm biệt mái tóc ngắn và trở lại với mái tóc đen thẳng dài. Mái tóc này ngay lập tức gợi cho chúng ta nhớ đến nữ thần trong sáng mà chúng ta theo đuổi bao năm qua. Bạn có tin được cô ấy đã 34 tuổi không? Khuôn mặt trẻ thơ đó trông giống hệt một mỹ nhân trẻ tuổi, không quá 20 tuổi. Trong phòng phát sóng trực tiếp, Đàm Tùng Vận và nam chính Hứa Khải đã có màn tương tác ngọt ngào. Hứa Khải mặc vest thắt cà vạt ôm chặt Đàm Tùng Vận, cảnh tượng này ngọt ngào đến mức, đơn giản là biểu hiện tình cảm. Nói như vậy, ngoài đời họ đều rất đẹp trai, thật sự rất đáng ghen tị. Tôi thực sự mong chờ màn trình diễn tuyệt vời của họ ngoài phim. Trong bộ phim này, Di Sinh do Đàm Tùng Vận thủ vai không phải là một nhân vật đơn giản. Cô ấy bối rối trong công việc. Bị các nhà đầu tư lừa gạt, bị sếp lừa gạt. Cuộc sống của cô ấy thực sự rất mệt mỏi. Nhưng cô ấy đã từ chối bỏ cuộc và kiên quyết chọn cách hành động một mình và khởi nghiệp kinh doanh. Một nữ anh hùng thực sự lý trí. Một người hâm mộ đã hỏi ngay tại chỗ, liệu có phải là một bước tiến lớn từ một tân binh lên một ông chủ công ty không? Đàm Tùng Vận chia sẻ rằng làm sếp không phải là việc dễ dàng. Bạn phải lo lắng về việc quản lý nhân viên và tìm ra cơ chế khen thưởng và trừng phạt. Đó không phải là một công việc dễ dàng. Có vẻ như để thổi hồn vào một nhân vật, cần phải bỏ ra rất nhiều công sức ở hậu trường, và sự chuẩn bị của Đàm Tùng Vận khá kỹ lưỡng. Một thời gian trước, Đàm Tùng Vận đã đến sa mạc để quay MV và hình ảnh thật tuyệt vời. Gió thổi tung mái tóc cô nhưng cũng tăng thêm chút vẻ đẹp hoang dã cho cô. Cô ấy mặc trang phục đen trắng. Đơn giản nhưng hợp thời trang, kết hợp với vòng cổ đá quý nhiều màu sắc và vòng tay mã não, cô ấy trông giống như một yêu tinh giữa sa mạc. Bối cảnh sạch sẽ gọn gàng. Nụ cười ấm áp của cô dường như có thể chữa lành mọi rắc rối. So với những nữ diễn viên phải làm việc rất chăm chỉ, Đàm Tùng Vận chỉ đơn giản là một làn gió mới, tỏa ra hào quang Phật giáo chữa lành. Trong 20 năm kể từ khi ra mắt, cô đã đóng đủ mọi loại vai và thực sự là một nữ hoàng nhỏ bé đa năng. Khi nhắc đến Đàm Tùng Vận, điều đầu tiên mà nhiều người nghĩ đến chính là cô trong truyền thuyết chân hoàng. Khuôn mặt trẻ thơ và cách ăn của bé thật đáng yêu đến nỗi khiến mọi người đều yêu bé. Vẻ ngây thơ của bé vẫn còn tươi mới trong ký ức của mọi người. Nhân vật của nàng trong vở kịch trong sáng như tờ giấy trắng, nhưng đáng tiếc lại trở thành bia đỡ đạn trong vở kịch Đấu Võ Cung Đình. Tuy nhiên, có thể bạn chưa biết rằng trước truyền thuyết về chân hoàng, Đàm Tùng Vận đã là một diễn viên kỳ cựu. Cô đã tham gia các bộ phim như Sống Tốt và Những Năm Tháng Rực Cháy của tôi. Sau khi truyền thuyết chân hoàng phát sóng, các diễn viên chính và phụ đều trở nên cực kỳ nổi tiếng. Khương Hân và Tôn Lệ không cần phải nói, thường xuyên được mời đóng phim ăn khách. Thái Thiếu Phân đã nổi tiếng, những người khác như Lan Doanh Doanh, Liễu Tả, Mao Hiểu Đồng cũng phản công thành công. Còn Lan Hy và Đào Tâm Nhiên là khách mời thường xuyên của các chương trình tạp kỹ và thỉnh thoảng vẫn nhắc đến gây truyện chân hoàng. Nhưng Đàm Tùng Vận từ khi nổi tiếng đến nay không hề nhàn rỗi. Cô vẫn không ngừng nghỉ làm việc, không bao giờ ngủ quên trên chiến thắng trước kia, tinh thần chiến đấu của cô thực sự đáng khâm phục. Nói về Đàm Tùng Vận năm 2019 thì đó là một năm có hỏa lực mạnh mẽ. Bộ phim cổ trang Under the Power có sự tham gia diễn xuất của cô và Nhậm Gia Luân đã thành công vang dội về mặt truyền miệng và tỷ suất người xem.
Và nhân vật nữ chính mà cô thủ vai đã làm say đắm đông đảo khán giả. Sau đó, cô hóa thân thành Lý Kiến Kiến trong bộ phim chữa lành thanh xuân nhân danh gia đình. Xuất hiện trong cùng một khung hình với hai chàng trai trẻ đẹp trai sinh năm 1994 và 1995. Bạn không thể nhận ra sự chênh lệch tuổi tác. Mặc dù cô là người lớn tuổi nhất, nhưng cô vẫn đóng vai em gái. Khuôn mặt trẻ thơ này thực sự là một hiện vật giữ gìn tuổi tác. In the Name of Family đạt điểm cao 8,6 trên Đao Bần và rating tăng vọt. Phim cũng lọt vào danh sách rút gọn cho giải thưởng Phi Thiên. Sự nổi tiếng bùng nổ của Đàm Tùng Vận có nghĩa là cô có thể chọn kịch bản cho cả phim thần tượng cổ trang và hiện đại. Có vẻ như sự nghiệp diễn xuất của chị gái này mới chỉ bắt đầu khởi sắc trong 7 tháng liên tiếp, mức độ phổ biến của bộ phim truyền hình You Are More Beautiful Than Starlight thì vẫn tiếp tục tăng. Nhân vật chính Hàng Đình do Hứa Khải thủ vai vẫn đứng đầu danh sách, vượt qua cả Lạc Vân Hy và Trương Linh Hà. Nhân vật của anh và chính phú màn ảnh của Đàm Tùng Vận đã thu hút được nhiều sự chú ý. Và sự nhiệt tình của người hâm mộ ngày càng tăng cao. Trong vở kịch, mọi hành động của họ đều tràn đầy sự ngọt ngào. Sự đáng yêu của nữ chính đối lập rõ rệt với sự cao ráo và đẹp trai của nam chính. Sự tương tác của họ giống như sự lãng mạn tột cùng của một vị tổng thống bá đạo. Nụ cười ngọt ngào của Đàm Tùng Vận và đôi mắt sâu thẳm của Hứa Khải khiến khán giả say đắm. Và sự ngọt ngào trên màn ảnh không thể diễn tả bằng lời. Ngoài vở kịch, sự ăn ý ngầm của cặp đôi này cũng gây nên nhiều tranh cãi nảy lửa. Trong một sự kiện, Đàm Tùng Vận 34 tuổi mặc trang phục đen chuyên nghiệp và buộc tóc đuôi ngựa thấp, thể hiện sự thông minh của mình. Mặc dù một số cư dân mạng so sánh cô với phong cách của nữ diễn viên phụ He Rusian, cô đã đáp lại bằng tình bạn chân thành, hào phóng chia sẻ ảnh và thể hiện sự tự tin. Người đẹp luôn rạng rỡ bất kể họ được chụp ảnh như thế nào. Trong mắt Đàm Tùng Vận, người chỉ cao 162cm. Cô là người vô song trong lĩnh vực phim truyền hình thần tượng và bản thân sự tồn tại của cô đã mang đến tình yêu của khán giả. Cô đã từng hợp tác với nhiều diễn viên ở nhiều độ tuổi khác nhau, bao gồm Nhậm Gia Luân, Lưu Hạo Nhiên và Tống Uy Long, và mỗi lần như vậy, cô lại làm sâu sắc thêm sức hấp dẫn của chính phú trên màn ảnh bằng kỹ năng diễn xuất tuyệt vời của mình. Lần này, cô kết đôi với Hứa Khải cao 188cm, cảnh cầu hôn kinh điển đã được tái hiện tại sự kiện. Hứa Khải cẩn thận đội vương miện tượng trưng cho tình yêu cho Đàm Tùng Vận, sau đó quỳ một chân xuống, cầm một bông hồng đỏ và tỏ tình đầy trìu mến, "Thì em sẽ lấy anh chứ?" Câu trả lời "anh đồng ý" của Đàm Tùng Vận ngay lập tức làm bùng nổ bầu không khí của toàn bộ địa điểm. Cảnh chạy cầu hôn trong You Are More Beautiful Than Starlight cũng được tái hiện hoàn hảo tại chỗ, hai người nắm tay nhau chạy trong không gian nhỏ, tràn ngập tiếng cười và niềm vui, khiến khán giả đắm chìm trong bữa tiệc âm thanh, hình ảnh sống động này. Mặc dù những cảnh lãng mạn trong phim không gì sánh bằng, nhưng có thể thấy được sự lên kế hoạch tỉ mỉ của đạo diễn cho cảnh cầu hôn. Hứa Khải mặc một bộ vest được thiết kế riêng, Đàm Tùng Vận mặc một chiếc váy cưới màu trắng, khi đàn bồ câu bay lượn. Kỷ Hành mỉm cười dựa vào vai Hàng Đình, người đàn ông kia nhìn cô trìu mến, đẹp như poster phim. Khi cảnh này trong phim Người Em Đẹp Hơn Ánh Sao được phát sóng, chắc chắn nó sẽ truyền cảm hứng cho vô số cặp đôi mong muốn được chụp những bức ảnh cưới giống nhau. Một cảnh khác cũng xúc động không kém. Sau khi Hàng Đình cầu hôn Kỷ Hành thành công, anh đã vô cùng phấn khích khi bế cô lên. Cảnh quay diễn ra chậm rãi, váy cô tung bay trong gió, giống như cái kết lý tưởng của một mối tình trong tiểu thuyết ngôn tình. Sự kiêu hãnh của người chiến thắng hiện rõ. Ưu thế về chiều cao của Hứa Khải và những cảm xúc chân thật mà anh thể hiện khi anh đón nữ chính chắc chắn đã làm tăng thêm sức hấp dẫn của nhân vật, khiến mọi người tin vào vai diễn tình yêu mà anh đảm nhận. Mặc dù lời thoại của anh có thể hơi thiếu sót, nhưng sự tương tác của anh với các nữ diễn viên luôn chạm đến trái tim mọi người. Trong Yêu Huyền Thoại Hoang Lạc thì hợp tác cùng Dương Tử nửa đầu năm, ánh mắt của Hứa Khải tràn đầy tình cảm, nụ hôn nồng cháy xen lẫn chút tinh nghịch, vô cùng ấn tượng. Nhìn lại Lê Du Nguyên năm ngoái, anh hợp tác với Cảnh Điềm, người lớn hơn anh 7 tuổi. Khuôn mặt tròn, đôi mắt sáng và làn da trắng của họ tạo nên một cảm giác chính phú khó có thể bỏ qua. Mặc dù cốt truyện có phần nhạt nhẽo, nhưng sự cạnh tranh của họ lại nóng bỏng như tia lửa, và toàn bộ chương trình được cặp đôi màn ảnh này ủng hộ hoàn toàn. Sự giao tiếp bằng mắt ngầm và sự đụng chạm cơ thể vô tình giữa hai nhân vật chính trước ống kính máy quay đã gây nên phản ứng nồng nhiệt từ khán giả.
Cư dân mạng trìu mến gọi họ là chính phú siêu ngọt ngào, và họ vẫn có hàng ngàn người hâm mộ trung thành. Tương tác của họ ở nơi công cộng cũng rất hòa hợp và ngọt ngào như trong phim. Ví dụ, khi Hứa Khải và Cảnh Điềm cùng tham gia một sự kiện, động tác vẫy tay của anh và động tác yêu thương của cô tạo thành một cặp đôi thị giác rõ rệt, thể hiện mức độ phù hợp rất cao. Kể từ khi ra mắt, vai diễn Phó Hằng và Ngụy Anh Lạc của Hứa Khải trong Ngày Diên Hy Công Lược để hợp tác với Ngô Cẩn Ngôn đã thu hút được nhiều sự chú ý, thậm chí vượt qua các cặp đôi khác trong phim. Cặp đôi trên màn ảnh này đã khiến khán giả vô cùng xúc động, thậm chí có người còn mong chờ tình cảm giữa Phó Hằng và Doanh Lạc sẽ tiếp tục ở kiếp sau. Trong phim, Hứa Khải đã dựa vào khả năng diễn xuất tuyệt vời của mình, đặc biệt là cảnh đối mặt với Lăng Phi, biểu cảm cô đơn của anh dường như vượt qua cả màn trình diễn và chạm đến trái tim mọi người sâu sắc. Ngay cả trong bộ phim nhiều năm sau đó, khi anh trở lại với trang phục thời nhà Thanh với bộ râu, anh vẫn gợi lại cho mọi người ký ức về Diên Hy Công Lược. Mặc dù khả năng diễn xuất của Hứa Khải trong vai chính đầu tay của anh kém hơn một chút so với vai diễn Hoàng đế Càn Long của Nhiếp Viễn, nhưng ánh mắt trìu mến và sự tận tâm với vai diễn đã giúp anh nổi bật giữa nhiều vai diễn khác. Diễn xuất đầy tình cảm của anh ấy, bất kể anh ấy diễn với ai, đều có vẻ chân thành. Sự kết hợp ăn ý của họ đặc biệt rõ ràng trong quá trình hợp tác với Bai Lu. Diễn xuất của họ trong Ê Trường Quân Sự Rực Lửa và Truyện Cổ Chu Kiều, với vai Cố Ngạn Trân bá đạo và nữ chính hoạt bát vui tươi, và sự tương tác ngây thơ giữa hai người trong phim đều rất bắt mắt. Sự bùng nổ kép về ngoại hình và kỹ năng diễn xuất khiến chính phú này trở thành sự lựa chọn tốt nhất trong lòng khán giả. Mặc dù Ê Mộng Vĩnh Hằng gây ra một số tranh cãi trong giai đoạn đầu do diễn xuất của nữ chính Chu Đông Vũ, nhưng theo diễn biến cốt truyện, nhân vật Bạch Giác do Hứa Khải thủ vai dần chiếm được cảm tình của khán giả bằng ánh mắt dịu dàng và tình cảm sâu sắc. Trong quá trình tuyển chọn diễn viên, đạo diễn Vu Chính có vẻ thích những diễn viên có thể đóng phim tình cảm lãng mạn, với Trần Hiểu, Hứa Khải và gần đây nhất là Vương Tinh Nguyệt. Tất cả đều thu hút sự chú ý nhờ diễn xuất xuất sắc trong phim tình cảm lãng mạn. Với ngoại hình nổi bật, họ trông hài hòa trong cả trang phục cổ trang và hiện đại, toát lên khí chất trẻ trung mạnh mẽ, và có thể tạo nên sự bùng nổ bất kể họ hợp tác với nữ diễn viên nào. So với các nam diễn viên, gu thẩm mỹ của Vu Chính đối với nữ diễn viên có vẻ cố định hơn. Anh thường chọn những người có khuôn mặt nhỏ, đôi mắt sáng, như Ngô Cẩn Ngôn và Triệu Lệ Dĩnh đã chứng minh. Nhìn vào sự lột xác thành công của Trần Hiểu, sự nghiệp diễn xuất của anh đã mở ra một chương mới. Mặc dù hiện tại Hứa Khải vẫn tập trung vào chủ đề lãng mạn, nhưng xét đến đường nét khuôn mặt độc đáo của mình, anh vẫn còn một chặng đường dài phía trước trong sự nghiệp diễn xuất và có thể đạt đến đỉnh cao sự nghiệp sau 35 tuổi. Nhìn chung, chiến lược tuyển diễn viên của Yêu Gen có vẻ tập trung nhiều hơn vào sự ăn ý và tiềm năng cá nhân của nhân vật.